Hello, chào mừng các bạn đến kênh YouTube Here and There with Mỹ Linh vui vẻ. Hôm nay thì mình sẽ chuẩn bị đi Việt Nam 3 tuần và đây là cái cách mình pack đồ thì mình muốn chia sẻ với các bạn nha. Nếu mà các bạn thích video của mình thì nhớ nhấn like, comment, share and chia sẻ cùng bạn bè để xem những video kế của mình. Và nếu mà các bạn có những cái tip nào, mẹo nào về cách pack đồ thì cũng chia sẻ trong phần comment với mình nữa nha. Rồi bây giờ mình có để đồ sẵn hết rồi, mình có pack một số đồ rồi thì bây giờ mình muốn chia sẻ các bạn how mình pack nha. Rồi đầu tiên hết thì là mình sẽ mua những cái bao như vậy nè để mình pack vô. Nếu mà các bạn không có những cái bao như vậy á thì các bạn có thể lấy ziploc, 1 gallon ziploc bag thì các bạn có thể bỏ vô trong này cho nó gọn. Thì mình đi Việt Nam 3 tuần thì mình có đi những cái điểm giống như là Hà Nội, Sapa, Vịnh Hạ Long, Phú Quốc và Sài Gòn, cho nên là 5 điểm, cho nên mình sẽ có 5 cái pack như vậy. Mỗi một cái pack như vậy là cho một cái location của mình đi. Thì cái này mình pick ra là ở Phú Quốc ví dụ, thì trong đây thì mình có bao nhiêu đồ mình bận mình bận trong cái ngày đó. Ví dụ mình ở Phú Quốc 3 ngày đi thì mình sẽ pack hết những cái đồ nào mà ở trong đó 3 ngày. Và mình ví dụ như áo quần á thì this is how you pack. Mình sẽ cuộn nó lại, như vậy nè nghe các bạn, cuộn nó gọn lại như vậy nè. Đó, các bạn cuộn như vậy á, thì nó sẽ đỡ chiếm chỗ. Rồi sau đó mình bỏ vô trong đây thì tất cả những cái đồ mà mình đi trong cái ngày Phú Quốc thì mình bỏ như vậy nè, các bạn thấy không, rất là gọn. Đó thì mình bỏ như vậy. Và một cái trải nghiệm của mình á, khi mình đi vacation lúc nào mình cũng đem theo cái vitamin C mà mình mua ở Costco nè, cái loại mà bột á thì 1000 mg thì nó sẽ help các bạn có energy và chống bệnh khi trong lúc mà mình đi travel. Không biết nó work với mấy bạn sao, nhưng mà nó rất work với mình, cho nên mỗi lần mình đi mình luôn luôn có đem theo cái này giống như bùa hộ mệnh vậy đó. Không có guarantee là sẽ không có bệnh, nhưng mà nó cũng help mình rất là nhiều ha. Đó, và một điểm nữa là vì đi Việt Nam khí hậu nóng, mặc dù là tháng 11, 12 nhưng mà đối với mình thì nó không có lạnh, nó sẽ rất là mát. Như Hà Nội thì có thể lạnh thì mình sẽ đem theo áo lạnh, cho nên mình pack rất là gọn, là tại vì Việt Nam thì nó không có lạnh, cho nên mình pack tất cả những cái đồ rất là nhẹ nhàng luôn á. Ví dụ như cái áo này là áo đầm thì rất là gọn, mình thích bằng áo đầm cho nó tiện, là tại vì pack nó cũng dễ, và tiện nhất á là mình không có phải sợ matching. Ví dụ bận quần này phải match với áo kia, và quần thì luôn luôn nó sẽ dày hơn và chiếm chỗ nhiều hơn, cho nên của mình thì mình lúc nào cũng thích đi bận áo đầm như vậy, là rất là gọn, không phải worry về cái matching quần nào áo nào, và quần thì nó chiếm nhiều chỗ hơn. Chỉ tiếc là ông xã mình không ở đầm được, cho nên phải bận quần sọt, cho nên mình phải đem theo quần sọt cho ổng nè. Rồi đây là xong một cái pack cho đi Phú Quốc. Và mình cũng có để label vô để mình biết cái pack này cho cái gì. Đó, rồi ví dụ mình cũng có pack là cho Vịnh Hạ Long, và đây là những cái đồ mình pack cho Vịnh Hạ Long. Và đây là mình pack cho Sapa. Sapa thì là mùa đó là mùa đông, tháng 12, đầu tháng 12 thì lạnh, cho nên mình sẽ đem quần nha. Thì mình chỉ cho các bạn coi cách mình pack quần như thế nào cho nó gọn nè. Đây là quần tây của mình, bởi vì quần tây nó dày và cuộn nó sẽ không có đứng đi một chỗ, cho nên các bạn cuộn xong mình cuộn chung với cái áo luôn. Mình cuộn xong mình lấy dây thun cột lại thì nó sẽ gọn hơn là mình không loạn, tại vì quần nó không có, khi mình cuộn nó rồi nó có thể bung ra, cho nên là tốt nhất là các bạn nên cột nó lại. Cho nên những cái item nào mà bự á thì các bạn nên cột lại, còn với áo thun nhẹ quá thì không cần nha. Thì mình đem bao tay nữa, tại vì mình sợ lạnh. Có một cái nữa là khi mình đi Sapa đó thì mình không biết, trên đó mình chưa bao giờ đi, thì mình chỉ
lo là mình không biết ăn uống như thế nào, cho nên mình có mua thêm một cái set muỗng nĩa đũa, có đầy đủ trong này nè. Trong này thì là nó có đũa nè, muỗng nè và nĩa, nó còn ở trong bao luôn, mình chưa xài nữa cho nên nó còn nguyên như vậy. Và một lần nữa, mỗi một cái pack của mình biết mình ở Sapa 2 ngày thì mình sẽ đem đủ vitamin C cho 2 ngày, cũng bỏ trong cái pack này cho nó gọn. Thì khi mình đến đó mình biết mình đi Sapa thì mình chỉ lấy cái bịch này ra thôi. Và đây là cái pack đi Vịnh Hạ Long của mình. Rồi và đây là cái pack mình đi Ninh Bình. Và đây là cái pack mình sẽ đi Sài Gòn. Đó, tất cả mọi thứ đều bỏ trong như vậy, rất là gọn, mình không cần phải mở ra thì là tức là áo quần thôi nha. Rồi những cái đồ lặt vặt khác mình có thể đem nữa nè. Ví dụ nếu mà các bạn đi những cái máy bay hãng Virgin Airlines tại vì mình trong chuyến đi này mình có đi cái chuyến bay của Vietjet từ Hà Nội ra Phú Quốc thì Vietjet người ta sẽ cân rất là kỹ hành lý của mình, cho nên mình không biết trước là trước khi mình pack đồ thì mình có thể mua cái cân là rất là nhỏ, rất là gọn nha các bạn. Mình có thể móc ra mình biết trước cái cân cái vali của mình có bị overweight hay không, mình đoán được trước ha. Cho nên mình mua thêm cái này đem theo này nha các bạn. Rồi đây là những cái đồ lục cục lặt vặt mình đem theo. Thì trong đây có gì? Tại vì là mùa Covid cho nên mình có đem theo, mình là có Kaiser, cho nên là trước khi các bạn đi travel á, các bạn nếu mà các bạn có Kaiser thì các bạn gọi lên travel cho Kaiser Department of Travel trước 8 tuần, 4 đến 8 tuần, 6 đến 8 tuần trước khi bạn cái schedule bạn đi thì bạn gọi lên cho Kaiser Travel Department, thì bạn nói người ta sẽ cho người ta sẽ hỏi bạn đi đâu, bao nhiêu ngày, location nào. Giống như mình đi thì mình nói là mình đi 3 tuần và người ta sẽ hỏi mình detail lắm, 3 tuần đó mình sẽ ở đâu, rồi người ta sẽ cho mình biết cần phải làm gì và thuốc gì cần phải đem theo. Thì người nurse ở travel department sẽ cho mình biết thuốc gì mình cần theo, người ta sẽ prescribe cho mình, rồi mình chỉ đến pharmacy pick up hoặc là mình order ship về nhà. Và thêm một cái về mùa Covid, Kaiser cũng cho mình thêm cái Covid test. Một member thì được khoảng 8 cái package như vậy. Thì mình đi, group của mình đi là 4 người, cho nên là mình xin 4 hộp, cho nên mình được 8 cái. Một cái hộp thì có 2 cái kit trong đó. Và trước khi đây mình cũng đã đi chích ngừa flu rồi, cũng như là chích Covid rồi. Và khi mà các bạn gọi đến travel department của Kaiser thì người ta sẽ check cái record của bạn, coi cái vaccine của bạn up to date chưa, cần và vaccine cái gì thì người ta sẽ order cho các bạn đi chích. Và người ta cũng sẽ order thuốc, nhất là thuốc về thuốc đau bụng á, và thuốc trụ sinh để đau bụng. Thì người ta nói là nếu mà các bạn về Việt Nam mà các bạn bị đau bụng á, thì các bạn mua Imodium uống over counter, mình đem theo, mình uống cái đó không hết thì mình mới uống cái thuốc mà người ta cho là thuốc penicillin, cái gì trụ sinh nhé. Thì trong đó thì mình cũng có đem theo dù nè, mình đem theo nón nữa nè các bạn. Cái nón của này rất là thú vị nha, mình cuộn lại được luôn, xếp lại được luôn, nhưng mà khi mình bung nó ra thì nó rất là bự luôn. Đó, mình xếp lại như vậy đó, rồi mình bung nó ra, mình đội thì khi mình cuộn nó vô rồi bỏ vô hành lý rất là tiện. Nói chung là khi mình đi travel á, cái gì gọn nhẹ là mình thích, mà foldable nữa thì nó rất là tiện cho mình. Nãy mình nói mình có dù rồi ha. Rồi, mình rất là thích đem theo mấy cái này là các bạn. Ví dụ mình đi á, mình order mấy cái này đem đi thun và cái loại bự, giống như mình cần cột cái gì, ví dụ như hành lý của mình mà nó có bị cái gì mà trục trặc hay là cái gì mình cột được nè. Hoặc là cái này, cái dây cột nó cũng rất là tiện nè. Nó có cái nấc từng nấc mình có cột tới đâu cũng được, nhỏ to gì cũng được ha.
Đó, mình đem theo trong cái pack như vậy. Vì mình không ở Airbnb cho nên là khách sạn thì mình sẽ không có chỗ giặt máy giặt đồ, mà không biết khách sạn bên đó, ở trong khách sạn đó hay có giặt đồ hay không. Nhưng mà mình mua hờ theo cái dây này nè các bạn. Cái dây này á, mình có thể phơi đồ bung ra gắn lên trong khách sạn. Nếu mình cần giặt cái gì nhẹ nhẹ mà cần khô thì mình có thể phơi đồ được nha. Chưa giờ xài luôn, mới lần đầu tiên thử nha. Đây là cái idea mình thấy trên mạng, cho nên mình mua cái dây như vậy đó. Mình cột đi tới đâu mình có thể cột phơi đồ tới đó ha. Rồi cái gì nữa hả? Ok. Thêm một cái nữa, các bạn nên mua những cái giỏ mà foldable giống như vậy nè. Cái nó giỏ nhỏ như vậy nè, nhất là khi mà các bạn ra phi trường á, mà lỡ hành lý của mình nó bị overweight á, thì mình có thể sử dụng cái này để carry. Rồi hồi nãy mình nói cái giỏ nhỏ đúng không, và mình cũng có một cái giỏ bự nữa. Cái giỏ bự á là cái nhỏ giống vậy thôi, xếp lại được. Mình rất là thích những cái gì mình foldable, xếp lại gọn như vậy nha. Nhưng lúc mà nhìn nè, khi mình bung ra nó là một cái giỏ mà coi như là bằng một cái size mà gửi hành lý luôn, size medium, large one để gửi trong hành lý luôn. Bạn có thể đựng bất cứ cái gì. Bạn muốn bận nhiều ít gì cũng tùy theo bạn. Ví dụ bận ít thì cứ bỏ ít, có nhiều bỏ nhiều. Nó bự bằng một cái size hành lý bự luôn, full size hành lý bự luôn. Tiện cái sợ không? Xếp lại nè, cái giỏ xếp lại được nè, thấy không? Gọn cái sợ ha. Đó, khi mà xếp lại thì nó chỉ nhỏ như vậy thôi. Thì mình sẽ đi với một cái vali medium size thôi, và một cái giỏ này rất là tiện. Mình không thích đem nhiều vali. Đó, cái giỏ này thì mình có thể để chồng lên cái vali kéo đi cũng được, tiện rồi. Mình đi rất là gọn ha. Hai chồng đi mà chỉ có một cái vali medium size. And cái giỏ này khi mình xếp lại còn như ta không xài thôi. Rồi mình có đem theo áo mưa, tại vì không biết Việt Nam có mưa hay không. Áo mưa này cũng gọn lắm, xếp cái bao như vậy luôn. Cái này mình mua ở Daiso đó nha các bạn. Rất là nhiều thứ các bạn có thể tìm ở Daiso. Ví dụ như cái giỏ này á, có một số mình cũng mua ở Daiso, một số mình mua trên Amazon. Nhưng mà nếu mà Daiso nhiều lúc có lúc không á, các bạn tìm được Daiso thì rẻ hơn ha. Rồi mình có đem theo cái cleaning wipe. Mình luôn luôn bỏ trong giỏ đi chơi. Khi nào mà đi travel luôn luôn mình đem theo cái này để mình chùi tay. Rồi mình có mua cái quạt. Cái quạt này chạc bằng chạc điện được nha các bạn. Chạc bằng dây phone bình thường của mình thôi, mát. Còn nếu mà các bạn không muốn mua cái này nhá, cái này chạc ví dụ như buổi tối mình chạc ban ngày, xong ban ngày mình xài, buổi tối giờ mình chạc cùng cái sợi dây điện mà chạc phone iPhone đó. Còn nếu là không muốn quạt đó thì các bạn có thể mua quạt giấy cầm theo. Mình luôn luôn đem theo, nhất là đi về những cái xứ như châu Á là rất sợ nóng đó. Là vì mình sẽ đi mình đi Ninh Bình, cho nên mình sẽ đi cái tàu mà đi Tháp Cốc đó. Cho nên mình sẽ biết là mình ngồi trên tàu sẽ bị nắng, cho nên mình mua một cái nón như vậy là các bạn chưa bao giờ xài thử luôn. Nó cover được cái vai của mình trên nắng luôn đó. Mình chỉ xài cho Ninh Bình thôi. Và mình cũng có mua cái áo như vậy nè, mình khoác. Nếu mà các bạn bận áo tay ngắn á, các bạn có thể khoác cái này lên. Những cái item mình có, nếu mà các bạn thắc mắc có thể bỏ comment, mình sẽ chỉ các bạn mình mua đâu và tên gì. Có thể nếu mình có giờ mình sẽ bỏ lên detail cho các bạn. Đó, cái áo như nè, rất là dễ thương ha. Nó vừa che nắng tay bạn mà vừa là một cái kiểu cũng rất là hay. Đó, nó che nắng tay cho bạn. Nhất là nếu mà bận áo tay ngắn mình thích cover thì mình có thể bận cái này vô, cột lại như vậy. Đó là một cái kiểu luôn, nhẹ lắm các bạn. Đó, mà đẹp nữa, cột như vậy. Hoặc là các bạn cũng có thể nó làm một cái khăn choàng được luôn, cởi ra.
cột nó lại như vậy. Đó là một khăn choàng. Các bạn có thể cởi ra, cột nó lại để thành một cái khăn choàng như vậy nè. Nói chung mà mình sẽ be creative, muốn làm kiểu gì cũng được nha. Rồi bây giờ mình đem theo áo lạnh nè. Cái áo lạnh này cũng xếp lại được các bạn. Cái material của nó là down, cho nên nó rất là nhẹ và rất là ấm luôn. Mà lúc mình đi cũng là mùa đông rồi, cho nên mình cũng đã bận sẵn với nó. Khi mình về tới Việt Nam, khúc nào thì lạnh thì mình lấy ra mình mặc, còn không có lạnh á thì mình có xếp gọn lại, bỏ trong cái bao của nó giống như vậy nè. Đó thì mình làm như vậy, xong mình có thể móc lên, tại nó có cái quai đó, mình có thể móc lên ở ba lô mình đeo, hoặc là móc lên cái vali của mình này, rất là tiện nha các bạn. Rồi bây giờ cái tiếp á, thì mình đem theo bình nước ha các bạn. Bình nước này á thì khi bạn biết đó là khi mình đi qua TSA người ta không cho mình đem nước, nhưng mà mình đem cái bình không thôi, và mình gài nó vô trong cái ba lô như vậy á, có cái đồ móc á, mình gài vô ba lô thì nó sẽ không bị rớt ra. Khi các bạn qua khỏi security rồi thì các bạn có thể lấy nước uống, hoặc khi lên máy bay á, các bạn có thể đi ra phía sau á, mình hứng nước, mình ngồi, khi mình về chỗ ngồi mình có thể có nước mà uống nha. Nhớ đem theo cái bình không nha các bạn, đó là kinh nghiệm của mình đó, cho nên rất là tiện luôn. Rất là tiện khi mình cầm bình nước theo không như vậy. Mà cái bình của mình rất là nhẹ luôn nha các bạn, mà nó có thể móc vô được nữa, rất là tiện luôn. Ba lô là light, very light luôn, nhẹ hẳn luôn, mà rất là chắc, nhỏ gọn thôi. Và mình luôn luôn bất cứ cái giỏ nào mình cũng để cái name tag cho mình, chết in case mình để lạc á thì có cái tên của mình hoặc là cái số phone của mình để người ta biết, người ta gọi cho mình. Luôn giỏ nào cũng để hết nha các bạn. Vì đi trên máy bay á sẽ rất là khô, nên các bạn đem cái loại Vaseline nào mà tốt quá nha. Ví dụ mình thích mua cái loại này nè, chứ không phải cái chapstick thường. Nó sẽ help bạn trong lúc ở trên máy bay, nhất là môi nè, nhất là mình có những người hay bị chảy máu cam tại trời khô á, thì những cái Vaseline như vậy sẽ help các bạn. Bạn lên máy bay á, bạn check xung quanh cái mũi của bạn sẽ help bạn đó. Mình không biết các bạn sao, chứ nó help cho mình, work cho mình, cho nên mình muốn chia sẻ với các bạn điều đó. Rồi mình cũng có đem theo một cái backpack, như cái bao này nè, mình đựng giấy khô, ở trong này, tissue box thì mình bỏ ở trong này. Nhưng mà được cái nó có dây nên mình cột vô trong cái giỏ của mình, cho nên mình không có lấy ra được nè, không lấy ra cũng được mất công. Thì đó, mình chọn cái đó. Rồi mình cũng đem theo những cái bao nhỏ như vậy để mình giận laundry khi nó dơ, mình có thể bỏ vô đây ha. Rồi ông xã mình á thì thích đeo cái bao này. Cái bao này thì lúc nào mấy người travel thích đeo cái này thì cứ đeo cái này. Đó, mình có thể đeo để đựng. Ông xã mình thích đựng passport trong này cũng rất là tiện, để đeo bao bụng trước như vậy nè. Thì để passport vô rất là tiện. Rồi ông xã mình để kiến hoặc là để whatever vô trong này cũng rất là tiện ha. Còn gì nữa ta? Thì mình muốn chia sẻ với các bạn how mình pack đồ. Mình có thể để trong description những cái món đồ mình có. Nếu mà các bạn có thắc mắc gì, hoặc là muốn có thắc mắc gì, hay muốn biết thêm là mua cái gì, tên gì, ở đâu á, thì các bạn có thể bỏ vô comment. Mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong một sớm nhất. Hoặc là các bạn có những kinh nghiệm mẹo vặt gì mà các bạn đi travel thường biết á, thì có thể chia sẻ cùng mình cũng muốn học hỏi, để mọi người cũng cùng học hỏi luôn. Rồi đó là cái cách mình đi travel. Khi mà mình bắt đầu đi thì mình cũng sẽ quay video, các bạn nhớ đón xem nha. Những ngày mình đi mình sẽ cố gắng mình post cho các bạn xem những điểm mình đi và chia sẻ how mình đi. Khi mình đi travel á, mình luôn plan trước, cho nên là mình sẽ biết trước mình đi đâu, ngày nào làm gì. Mình luôn có itinerary, mỗi ngày đi đâu làm gì, và mình book khách sạn luôn phải book trước, không bao giờ last minute book, đi đến đâu book đó là không bao giờ là mình luôn thích plan trước. Vé máy bay cũng vậy, mình mua trước thì luôn sẽ rẻ hơn. Hotel cũng vậy, các bạn book hotel thì các bạn cũng book in advance. Giống như cái chuyến này mình đi là tháng 11 phải không, mình đi, nhưng mà các bạn có tin là mình book tất cả mọi thứ là từ tháng 2 đầu năm đến giờ không, mọi thứ đã plan out hết. Thì thường á là mình book sớm như vậy á thì cái vé thì nó rẻ hơn. Mà khi các bạn, nhất là khi các bạn book hotel á, thì các bạn book cái loại mà refundable, thì
just in case later các bạn cái plan có cancel hay change thì các bạn có thể đổi hoặc cancel không có bị mất tiền. Hoặc là nhiều lúc giờ chót nhiều khi cũng có những cái thứ nó giống như là giờ chót lại rẻ hơn, cho nên là các bạn có thể giờ chót sắp sửa đi các bạn có thể check lại tuần 2 tuần trước khi đi các bạn check lại, nếu mà rẻ hơn thì các bạn có thể cancel cái cũ và book cái mới. Và thường thường nó cho mình ở Mỹ thì thường là 24 tiếng before you arrive thì nó cho mình cancel, nhưng mà đi nước ngoài thì thường 2-3 ngày trước đó, tùy theo cái hotel bạn book. Bạn phải đọc kỹ cái cancellation policy để mình biết. Còn vé máy bay thì thường mình mua sớm như vậy thì nó sẽ rẻ hơn đời last minute mua. Mình thì không có mua cái loại refundable, nhưng mà cái trick là khi bạn mua vé sớm quá như vậy ví dụ tháng 11 mới đi mà tháng 2 mình đã mua rồi, thì hầu như lần nào, hầu như thôi nha, không phải 100%, là hãng máy bay nó sẽ có sự thay đổi. Thí dụ cái chuyến bay của mình là 10 giờ sáng của ngày đó, nhưng trong thời đoạn từ tháng 2 cho đến lúc mình đi thì nó sẽ email cho mình khi mà nó có sự thay đổi về chuyến bay. Nếu chuyến bay các bạn mà thay đổi trên 1 tiếng đồng hồ, before, after, it doesn't matter, nó sẽ email cho bạn, nó hỏi bạn, là nói là chuyến bay của bạn có cái giờ bay của bạn đã bị thay đổi, bạn có accept hay không. Nếu bạn không accept, bạn có quyền cancel hoặc đổi qua ngày khác, giờ khác, no fee. Tại vì cái đó lỗi của hãng máy bay. Khi nào mà lỗi của bạn thì nó sẽ trả tiền. Tại vì mình mua cái loại vé mà không có changeable. Tùy cái vé bạn mua, nếu bạn mua cái vé mà changeable thì nó khác, nhưng mà cái vé mà bạn mua thường không có changeable thì nó sẽ trả tiền nếu bạn thay đổi. Tùy vào cái hãng máy bay. Khi mà các bạn mua qua hãng máy bay thì nó sẽ trả một cái fee. Nhưng nếu các bạn mà mua qua travel agent, thí dụ các bạn mua qua Expedia, thì khi mà các bạn thay đổi chuyến bay, thay đổi bất cứ cái gì thì Expedia sẽ trả bạn một cái số fee, rồi hãng máy bay sẽ trả bạn một số fee. Đó là kinh nghiệm của mình khi mà trước đó mình không biết mình book qua Expedia, khi mình đổi cái vé đó, Expedia nó trả mình 150 tiền phí thay đổi, và hãng máy bay cũng trả mình thêm 150 nữa, đó là 300 đồng tiền phí, cộng thêm cái giá different. Thí dụ lúc mình mua lần 100 đồng mà sau này cái vé đó cái ngày giờ mình muốn đổi là 150, thì bạn phải trả different 50 đồng cộng 300 đồng tiền phí. Đó, cho nên là để cái đó. Nhưng mà mình luôn thích book trước như vậy. Thứ nhất là more likely nó sẽ rẻ hơn, thường là như vậy với máy bay. Cho nên là, nhưng mà cái hãng máy bay lúc nào nó cũng có cái chance để thay đổi cho nên là nếu mà sau này nó email cho bạn mà bạn thấy nó thay đổi thì bạn có thể đổi, hoặc là đổi ngày khác, hoặc cancel, hoặc là nếu mà bạn thấy cái thích hợp với bạn thì bạn có thể accept. Mình cũng chia sẻ những kinh nghiệm đó. Rồi còn gì nữa ta? Và vì mình sẽ lấy over ở Hồng Kông hơn 24 tiếng, cho nên mình sẽ đi ra ngoài chơi, mình ở đó overnight, cho nên mình pack một cái backpack riêng để đựng những cái đồ mà đi Hồng Kông mà thôi. Cho nên ông xã mình một cái, cho nên nó gọn như vậy. Thì hành lý thì mình gửi hết, không có carry on của mình chỉ là backpack thôi. Tại vì mình đi Hồng Kông chơi nữa, cho nên mình chỉ ra ngoài ngủ rồi đi chơi vòng vòng, cho nên mình không có muốn carry on mất công kéo. Nhưng mà good news, nếu mà các bạn layover ở một cái chỗ nào đó, thường cái phi trường đó nó có cái chỗ locker nó để cho bạn gửi hành lý được nha. Ví dụ mà happen mà bạn có mang carry on thì bạn có thể kiếm cái locker gửi hành lý của bạn đi ở trong đó, đi ra ngoài chơi. Hoặc là có những không phải locker, có những có quầy có cái service luôn, bạn có thể gửi nguyên cái hành lý bự cũng được nữa đó. Nhưng mà mình cũng có cái kinh nghiệm khi mình đi Singapore, mình cũng layover lâu thì mình cũng chạy vô mình gửi cái carry on của mình ở đó. Nhưng mà nếu mà biết trước mà tính muốn gọn gàng không carry nhiều thì các bạn đem backpack như vậy nó tiện hơn. Là khi các bạn đi gửi, thứ nhất tốn tiền, thứ hai là các bạn mất thời gian nữa. Thì khi mình layover chỉ có vậy vài tiếng, 24 tiếng hoặc là 10 mấy tiếng thì đã gửi không mất thời gian lắm đó nha. Đó, rồi gửi rồi phải đi pick up nữa. Đó, cho nên sẽ mất thời gian. Nếu mà các bạn carry on, đi backpack như vậy gọn được thì đây. Mình rất là thích đi nhiều chỗ, cho nên là càng gọn càng tốt. Có những chuyến đi mình không gửi hành lý luôn Có lần mình đi châu Âu 3 tuần với cả nhà 5 người mà mình chỉ đi mỗi người một cái carry on thôi, không gửi hành lý luôn. Như vậy thì nó rất là tiện, mình pack đồ rất là nhẹ và đi tới đâu mình giặt đồ tới đó. Thì đó là một cách mình đi cho lẹ, không mất thời gian.
là vậy. Mình đi được nhiều chỗ nữa. Nếu mà các bạn thuộc người thích đi explore nhiều chỗ thì đó là cách gia đình mình hay đi. Còn nếu mà các bạn là thích đi relax kick back thì different. Ok rồi, mình muốn nói mình cũng có thêm nữa là mình có đem theo cái này để ngồi để bỏ lên cổ trên máy bay nè. Rồi khi mà đi Sapa đó các bạn, thì mình sẽ đi xe lửa, ngủ qua đêm, xe lửa qua đêm đến từ Hà Nội đến Sapa. Mình không chọn đi xe bus giường nằm, tại vì mình thấy là đi xe lửa nó mình feel better hơn là đi xe. Với lại mình muốn chị thử nghiệm ra xe lửa, cho nên là mình có mua thêm một cái mền. Cái mền này là nó gọi là sleeping bag. Sleeping bag nó mỏng, thiệt là mỏng chứ không phải là sleeping bag cái kiểu mà đi ngủ camping nha, nó mỏng thôi. Cho nên là mình có thể, nó giống như là mình sẽ dùng nó để giống như là cái ra trải giường nữa. Mình nằm ở trong này thì khi mình lên xe lửa mình nằm nó sẽ sạch hơn cho mình nha các bạn. Và mình cũng có thể đem lên máy bay mình sử dụng cũng được nữa nè. Đó, nó là sleeping bag, nó gọi là sleeping bag. Nó nhỏ mỏng nhẹ thôi, giống như một cái ra giường vậy đó, nó nhẹ như vậy đó, material rất là nhẹ đó. Rồi các bạn cuộn nó lại thì nó sẽ bỏ vô trong cái bao giống nhỏ như vậy thôi, bao nhỏ như vậy nè các bạn. Thì các bạn lên máy bay thì người ta có cho mình mền để đắp, và người ta nói cái mền đó là có giặt lại. Nhưng mà nếu các bạn kỹ thì các bạn có thể đem tự cái mền của mình để mình tự xài luôn. Mình đi chơi á thì mặc dù mình ở khách sạn, mình luôn luôn á là mình phải đem theo bao gói nha các bạn, để mình bọc vô cái gói mình nằm cho nó sạch. Còn nếu mà có hành lý kiện, nếu mà rộng rãi hành lý hơn á, mình nhiều khi cũng đem cái tấm ra trải giường nữa đó, để trải cái giường. Một cái mình trải trên giường để nằm cho nó sạch, còn một cái á, mình dùng cái ra trải giường đó mình đắp người rồi mình mới dùng cái mền của nó trên. Nhưng mà thường là đi xe thì mình sẽ làm như vậy, nhưng mà vì mình đi máy bay mình muốn gọn nhẹ thì mình không đem ra trải giường, nhưng mình đem cái này, mình đem cái bao pillowcase, bao bọc gói lại cho nó sạch. Rồi kỳ này thì mình đem cái sleeping bag loại này thì mình cũng có thể trải lên giường nếu mình mua. Đó là mình thôi, tùy các bạn ha. Đây là cái giỏ của mình sẽ đi Hồng Kông nè. Mình cũng có một cái giỏ đi để áo quần trong đó để mình đi Hồng Kông. Thêm một cái nữa là mình không thích xài khăn của khách sạn, cho nên mình cũng tự đem khăn của mình. Và đây là khăn nhỏ thôi. Khi mình đi ở Hồng Kông thì mình đem một cái khăn nhỏ thôi, còn tại vì mình chỉ layover ngủ đó một đêm thôi, cho mình muốn gọn nhỏ, cho nên mình bỏ trong cái backpack, nên mình phải làm thiệt là gọn. Đây là cái khăn nhỏ của mình đem theo ở Hồng Kông. Một cái bí quyết nữa, cái khăn này làm bằng material và bamboo nha các bạn. Bamboo á thì được một cái là sao, cái này là không phải 100% bamboo mà 60% cotton and 40% bamboo. Cái lợi của cái này, thứ nhất cái khăn này sẽ rất là nhẹ, thứ hai nó mau khô hơn cái khăn bình thường nha các bạn. Đó, nếu mà các bạn có thể tìm được ở mình nghĩ là mình mua cái này ở Macy đó, hoặc là cái gì giờ cũng có thể mua Amazon ha. Mua cái khăn mà nó có làm material bằng bamboo, không phải 100%, cái này 60% là cotton, là 40% bamboo đó. Thì cái loại material bằng bamboo nó sẽ rất là nhẹ và nó mau khô hơn những khăn thường ha. Rồi, muốn chia sẻ gì nữa ta? Hết rồi. Đó, thì mình muốn chia sẻ với các bạn như vậy đó. Mình có thể mình cũng đem theo dép nữa nha các bạn, nhưng mà bữa nay mình chưa có bỏ vô, mình dép mỏng thôi. Rồi đem theo kiếng mát, kiếng cận, sunscreen, mình thêm theo thuốc xịt mũi nữa nha các bạn, tại vì đi Việt Nam thì cái trend có mũi cao nên mình thêm một cái chai nhỏ. Nhớ nữa là nếu mà các bạn mà carry on á, bạn phải nhớ cái luật là 3 ounce, để mọi thứ phải là 3 ounce trong cái bottle, no matter what phải là 3 ounce. Thí dụ mình có một cái chai lotion đi mà cái chai đó là 6 ounce, mặc dù nó chỉ còn phân nửa thôi, TSA cũng không cho bạn đem qua đâu nha. Make sure cái chai phải đúng 3 ounce, 3.3 ounce something, 3 ounce. Nói chung là nó có cái luật đó, cho nên các bạn lúc lên trường mình sẽ làm research lại cái phần đó và để trong phần description cho chính xác cho các bạn. Nếu mà bạn muốn đem cái lotion gì, cái liquid gì mà trong carry on thì là phải như vậy, còn nếu mà các bạn gửi trong hành lý thì không sao. Rồi, đó là muốn chia sẻ với các bạn những kinh nghiệm mà mình đi travel, khi mình đi travel nha. Rồi có một cái nữa
con mình nó suggest mình cái này và mình cũng thấy rất là đúng. Nếu các bạn nữ á, nên đem theo cái mask seat. Khi mình lên máy bay mình ngồi á, nó sẽ bị khô và các bạn có thể buổi tối á, khi mà trên máy bay người ta tắt đèn hết á, các bạn bỏ cái mask này lên trước khi bạn ngủ á, nó sẽ làm đỡ cho cái da mặt mình đỡ khô một chút. Thì nó rất là tốt. Mình có một cái này nữa mình muốn chia sẻ với các bạn nữa là mình đem theo first aid kit nữa nha. Ở trong đó là có thuốc xịt mũi giống như là bị cắn xong rồi sức nè, rồi Tylenol nè, Benadryl nè, những cái thuốc gì bạn cần là Band-Aid nè. Đó, đại khái như vậy. Luôn luôn mà đi travel lúc nào mình cũng có một cái first aid kit đem theo như vậy chắc bảo đảm. Rồi mình cũng đem theo ziploc bag nhỏ, cái sandwich ziploc bag and cái glove bao tay clear, để cho cái vụ mình cần cầm cái gì mà nó cần sạch sẽ thì mình cũng có thể sử dụng nó. Mấy cái bao tay clear như vậy, nhỏ nhỏ mỏng mỏng như vậy thôi. Rồi ví dụ các bạn, mình cũng có đem thêm nữa là cái ổ khóa, cái ổ khóa số. Cái ổ khóa số này là các bạn mua make sure là nếu các bạn muốn khóa hành lý của mình á, thì make sure các bạn mua cái ổ khóa mà có TSA approve nha. Tại cái này á, thì TSA nó có thể mở được, nó có cái code để mở được, cho nên các bạn make sure là TSA approve lock. Rồi mình có đem thêm nữa là toilet seat. Cái này mình nghĩ là mình mua ở Daiso hoặc là các bạn có thể mua Amazon cũng có toilet seat nè, just in case mình đi những cái chỗ mà nó không có cái seat này mình xài. Đó, vậy thôi. Cái này là compression sock các bạn, biệt nha. Nó làm, thứ nhất nó làm cho cái chân của bạn bị được ấm đúng không? Thứ hai á, nó chống mình bị blood clot, có nghĩa là khi mình ngồi lâu á, cái chân của mình nó bị tê đúng không các bạn? Thì cái này nó sẽ help các bạn reduce cái đó, không 100% nhưng rồi sẽ reduce cho các bạn bị blood clot. Và trên máy bay á, cứ vài tiếng á, nếu mà bạn đi đường xa 10 mấy tiếng giống như mình đi về Việt Nam là mình thấy lâu đúng không? Thì cứ vài tiếng các bạn nên đi tới đi lui trên máy bay. Đó, cho nên là nó để cho mình tuần hoàn huyết áp cho mấy hơn, là mình sẽ thấy khỏe hơn khi mình đi tới nơi. Và nếu nữa đó là khi mình chọn ghế trên máy bay á, thì á, cái hàng ghế mà ở giữa đó thì mình sẽ thích hơn. Tại vì sao? Cái row ở giữa thì nó có hai bên đúng không? Thì cái người nếu mình ngồi ở ngoài thì tốt rồi, mình có thể đi ra đi vô lúc nào cũng được, đi restroom cũng tiện cho mình. Nhưng nếu mình có cái người ở giữa ngồi không phải là gia đình của mình đi chẳng hạn, cái even gia đình của mình, ví dụ mình đang ngủ người ta sẽ cần đi ra thì sao? Nếu mình ngồi hàng ở giữa thì người ta có sự lựa chọn, người ta thể ra bên trái hoặc ra bên phải. Còn nếu mình ngồi sát window á, thì á, mình mà ngồi ở ngoài á, thì cái người ở trong mùa nước đi ra thì mình đang ngủ cũng bị phiền. Còn nếu mà mình ngồi ở trong á, thì nhiều khi mình đi ra mình cũng ngại. Cho nên là đi ngồi ở sát window thì cũng có cái hay của nó, mình có thể dựa ra mình ngủ hoặc là mình thấy được cái view. Nhưng mình nếu mà đi đường dài mình sẽ prefer ngồi ở giữa nha các bạn. Ở giữa thì mình sẽ đi ra đi vô rất là tiện luôn. Đó, thêm một cái nữa là các bạn nhớ khi mà mình đem bình nước như vậy nè, thì các bạn nhớ chăm nước. Khi mà chia đại viên mà đến cho bạn nước ăn nước uống thì các bạn người ta có cho nước, nhưng mà ở đằng phía sau á, cái chỗ mà nhân viên ngồi làm việc đó, thì các bạn thường nó hay có cái chỗ bình nước ở đó cho bạn chăm nước. Các bạn nên uống nước thường xuyên ở lúc đó nha, cũng là tốt lắm á. Và trên máy bay các bạn có thể xin những cái thứ khác, ví dụ như mình á, thì mình có đem theo cái đôi dép. Khi mình trên máy bay á, mình cởi giày ra, mình mang đôi dép như vậy, dép mà cái loại mà đi trong nhà, không phải là cái dép này thì mình mua ở Daiso nè. Mình lúc nào đi travel mình cũng đem theo, nhưng mình rất là nhiều khách sạn mà tốt quá thì nó cũng cho mình cái dép này, nhưng mà mình cũng đem hờ. Nhưng mà khi mà các bạn lên máy bay, nếu các bạn không có đem, các bạn có thể hỏi nhân viên trên máy bay xin cái đôi dép này mang trên máy bay nha. Mình mang vớ xong rồi mang cái này vô rất là tiện luôn. Gì nữa ta? Đó, rồi thêm một cái nữa mình mới đọc trên cái YouTube kia thì nói là các bạn lên máy bay khi buổi tối mà các bạn có đói bụng muốn ăn snack thì các bạn có thể xin nhân viên của chiêu đại viên, hoặc là thường ở
ở đằng sau cái chỗ mà nhân viên làm ngồi ở đó dưới đó đó, mình lúc nào cũng thấy người ta để sẵn snack ở đó, hoặc là juice hoặc cái gì đó, và có thể lấy tự động xuống lấy cũng được, không sao hết trơn á. Hoặc là nếu không có thì các bạn có thể hỏi lịch sự, người ta sẽ cho. Hay một cái nữa mình mới lên mình cũng biết nữa là khi các bạn khi mà mình sắp đến á, và các bạn cần phải đánh răng mà các bạn không có đem theo, các bạn cũng có thể hỏi nhân viên trên máy bay để xin cái bàn chải đánh răng và kem đánh răng, người ta sẽ provide cho bạn. Mình cũng đã từng làm như vậy thì người ta cũng cho mình nha. Thì đó là những cái chia sẻ của mình. Đi nếu mình nhớ thêm cái gì thì mình sẽ làm thêm video nữa cho các bạn xem. Và bây giờ đó là những gì mình nhớ ra được để mình chia sẻ cùng các bạn. Mình cứ nói là mình có cái này nữa. Tại vì mình đi Ninh Bình cho nên là sẽ rất là nắng, mình ngồi trên ghe đó thì mình có mua cái nón này cho ông xã mình đội. Cái này thì mình có thể là che cái ót ở đằng sau, và nó có cái e trong này, nó thoáng cái đầu, nó better hơn cái cap, cái loại cái nón cáp kia, cho nên là mình thích cái này cho ông xã khi mà đi đường xa mà ngồi phơi nắng trên trời. Thì mình đi Ninh Bình mình sẽ ngồi trên ghe cho người ta chào mình vô đó bị nắng cái đó. Rồi gì nữa ta? That's all. Mình nhớ gì nữa thì mình sẽ chia sẻ cùng các bạn nha. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu thích nhớ nhấn like, share, comment and subscribe để thêm những video kế của mình. Chúc các bạn một ngày vui. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, và có comment gì thì nhớ để vô phần comment để mình có thể học hỏi cùng nhau. Rồi, tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong kỳ tới.